Bạn vừa nhận một file PDF, một hợp đồng, một báo cáo hay một bảng điều khoản dịch vụ dài mấy chục trang. Mở ra, chữ san sát, đọc hết thì nản mà bỏ qua thì không yên tâm. Giờ thử cách này, đưa nguyên cái file đó cho AI rồi hỏi một câu. Chỉ vài giây sau, bạn có ngay những điều khoản chính, các mốc thời hạn, chỗ nào có rủi ro hay tiền phạt và quan trọng nhất, việc bạn cần làm. Hôm nay, mình chỉ bạn cách nhờ AI đọc và tóm tắt một PDF dài chỉ trong vài giây, kèm một câu lệnh dán vào là dùng được cho mọi hợp đồng và làm được ngay trên bản miễn phí. Mình là Học Lỏm AI và Việt thôi. Trước khi vào ví dụ thật, nắm nhanh 3 việc AI làm được với một file PDF. 1. Tóm tắt, nén mấy chục trang xuống còn vài ý chính, đúng những thứ bạn cần biết. 2. Giải thích, gặp một đoạn khó hiểu, một điều khoản rắc rối, bạn bảo nó giải thích đoạn này cho dễ hiểu, là nó diễn giải lại bằng tiếng Việt đời thường. 3. Và đắt giá nhất, hỏi đáp, bạn hỏi thẳng vào nội dung file, kiểu tôi phải trả bao nhiêu, khi nào, nó tìm trong tài liệu rồi trả lời. Tóm lại, thay vì đọc hết, bạn để AI đọc, còn bạn thì hỏi đúng cái mình cần. Việc này tốn bao nhiêu? Tin vui, gần như không tốn gì. Bản miễn phí của cả Claude lẫn ChatGPT đều cho bạn đính kèm một file PDF rồi hỏi. Với phần lớn hợp đồng hay báo cáo thường gặp, bản free là quá đủ. Bạn chưa cần trả đồng nào để làm theo bài này. Vậy khi nào mới nên trả tiền? Khi file rất lớn, rất nhiều, hoặc bạn làm việc này mỗi ngày. Lúc đó, ChatGPT Go 5 đô, khoảng 125.000 một tháng, gói rẻ nhất, cho bạn nhiều lượt hơn. Còn các gói 20 đô như ChatGPT Plus hay Claude Pro tầm 500.000 cho model mạnh hơn để đọc tài liệu dài và khó. Nhưng nhắc lại, cứ bắt đầu từ miễn phí. Đưa file vào rất đơn giản. Bạn kéo thả file PDF vào ô chat hoặc bấm cái nút kẹp giấy để đính kèm, rồi gõ câu hỏi như bình thường. Nhưng có một điều quan trọng phải nói trước. Đừng đưa cho AI những giấy tờ nhạy cảm thật của bạn, căn cước, sao kê ngân hàng, hồ sơ cá nhân của người khác hay hợp đồng có ràng buộc bảo mật. Khi chưa chắc dữ liệu của mình được xử lý thế nào, cứ giữ những thứ đó ở ngoài. Cho nên trong cả video này, mình dùng một hợp đồng hư cấu hoàn toàn. Công ty An Phú thuê Sao Việt Media làm truyền thông, để bạn thấy đúng cách làm mà không lộ gì thật. Khi áp dụng, hãy thử trước với một tài liệu không nhạy cảm. Giờ làm thật. Đây là Claude.ai. Mình đính kèm đúng cái hợp đồng hư cấu lúc nãy, rồi dán một câu lệnh. Đọc hợp đồng này, tóm tắt các bên và phạm vi, giá trị và thanh toán, các mốc thời hạn, điều khoản rủi ro hay phạt và việc tôi cần làm. Trích nguyên văn những chỗ quan trọng. Vài giây sau, nó trả về đúng cấu trúc đó. Các bên: An Phú thuê Sao Việt Media chạy truyền thông tháng 7. Giá trị 150 triệu đã gồm thuế. Thanh toán: tạm ứng 50% trong 5 ngày sau khi ký, 50% còn lại trong 15 ngày sau nghiệm thu. Mốc thời hạn: triển khai suốt tháng 7, báo cáo trong vòng 7 ngày. Rủi ro và phạt: trễ thanh toán thì bị tính lãi mỗi ngày, không đạt 80% KPI thì bị giảm trừ. Và phần vàng nhất, việc bạn cần làm: gửi thông tin sản phẩm trước 3 ngày và duyệt nội dung trong 24 giờ. Cả một hợp đồng 8 điều khoản, gói gọn trong mấy dòng, bạn đọc hết trong chưa đầy 1 phút. Tóm tắt xong, cái hay là bạn hỏi sâu được. Mình gõ tiếp: hợp đồng này có điều khoản phạt nào không? Nó chỉ ra 2 chỗ, kèm trích nguyên văn. 1. Quá hạn thanh toán thì chịu lãi 0,05% mỗi ngày. 2. Nếu không đạt 80% KPI cam kết, bên làm dịch vụ bị giảm trừ 10% giá trị hợp đồng. 2 điều khoản nằm rải rác mấy trang, nó gom lại giúp mình trong một câu trả lời. Mình hỏi thêm, muốn chấm dứt hợp đồng thì sao? Nó trả lời, phải báo trước 15 ngày bằng văn bản và phần việc đã làm vẫn được thanh toán đầy đủ. Bạn thấy không? Thay vì dò từng điều khoản, bạn hỏi thẳng câu mình đang thắc mắc. Vài mẹo để dùng cho chắc tay. 1. Luôn bảo AI trích nguyên văn điều khoản, đừng chỉ diễn giải. Có câu, chữ gốc trước mắt, bạn yên tâm hơn nhiều so với một bản tóm tắt chung chung. 2. Với những con số quan trọng, số tiền, ngày tháng, phần trăm, hãy đối chiếu lại với bản gốc. AI tóm rất nhanh, nhưng quyết định cuối vẫn là của bạn. 3. Cứ hỏi tiếp. Giải thích điều 6 cho dễ hiểu. Liệt kê giúp tôi tất cả các mốc thời hạn. Có chỗ nào bất lợi cho bên tôi không? Mỗi câu hỏi là một lát cắt, hỏi tới khi bạn thật sự hiểu cái mình đăng ký. Giờ là phần thật lòng, có lẽ quan trọng nhất cả video. AI đọc nhanh, nhưng nó không hoàn hảo. Nó có thể đọc sót một điều khoản, hiểu nhầm một con số, hoặc bỏ qua một chỗ cài cắm tinh vi trong hợp đồng. Cho nên,
Hãy coi bản tóm tắt của AI là điểm bắt đầu để đọc nhanh, chứ không phải kết luận cuối cùng. Những gì hệ trọng, số tiền lớn, điều khoản phạt, thời hạn luôn mở bản gốc đối chiếu lại. Và điều này phải nói thẳng, AI không thay được luật sư. Với một hợp đồng quan trọng, nó giúp bạn hiểu nhanh để hỏi đúng câu. Nhưng trước khi đặt bút ký, việc hệ trọng vẫn nên có người có chuyên môn xem qua. Tóm lại thật nhanh, đưa PDF cho AI, bạn có 3 việc: tóm tắt, giải thích và hỏi đáp. Còn đây là cái bạn nên lưu lại, câu lệnh dùng được cho mọi hợp đồng. Đọc PDF này, tóm tắt: 1. Các bên và phạm vi. 2. Giá trị và thanh toán. 3. Các mốc thời hạn. 4. Điều khoản rủi ro hay phạt. 5. Việc tôi cần làm. Trích nguyên văn điều khoản quan trọng và nêu chỗ cần lưu ý. 5 mục, một câu lệnh. Mình để sẵn nguyên văn trong phần mô tả, đính kèm tài liệu, dán câu này vào là xong. Vậy đó, lần tới nhận một hợp đồng hay một PDF dài, bạn không phải ngồi đọc hết từng trang nữa. Để AI tóm tắt, hỏi thẳng cái mình cần, rồi đối chiếu lại chỗ quan trọng. Đọc nhanh hơn nhưng vẫn kiểm tra, đó mới là dùng AI khôn. Tập tới, mình nói về một chủ đề cực sát sườn dân văn phòng. 5 lỗi hay gặp khi dùng AI ở công ty. Những cái nhỏ thôi nhưng dễ khiến bạn lãnh hậu quả. Tránh được 5 lỗi đó, bạn dùng AI vừa an toàn vừa chuyên nghiệp. Nếu video giúp bạn bớt ngại tài liệu dài, để lại một bình luận cho mình biết nhé. Cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp lại ở Học Lỏng AI.